Nga tuyên bố tấn công tầm xa, ngăn Ukraine điều động lính và khí tài tới chiến tuyến. Ukraine chìm trong bóng tối lạnh lẽo, người dân khốn đốn. Belarus kêu gọi Ukraine chấm dứt xung đột nếu không muốn bị hủy diệt hoàn toàn. Hơn 14.000 quân Ukraine đang được huấn luyện ở nước ngoài. Đáng chú ý, Moscow chỉ ra bằng chứng cho thấy Nga NATO đối đầu ở Ukraine. Ông Putin nói gì khi phương Tây xúc tiến áp giá dầu Nga? Một số tin tức khác, Anh hạn chế dùng camera Trung Quốc trong các tòa nhà chính phủ vì lo ngại an ninh. Những điểm đáng chú ý trong tuyên bố chung sau hội nghị quốc phòng ASEAN mở rộng. Tỷ phú Elon Musk ân xá một số tài khoản Twitter bị khóa từ tuần tới. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức khác trên thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Reuters đưa tin hôm 24 tháng 11, Bộ Quốc phòng Nga cho biết quân đội nước này đã làm suy yếu khả năng Ukraine huy động vũ khí và binh lính tới khu vực tiền tuyến nhờ các cuộc tấn công tầm xa với độ chính xác cao nhằm vào các trung tâm chỉ huy và cơ sở hạ tầng năng lượng vào hôm 23 tháng 11. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov nói, quân đội đã hoàn thành nhiệm vụ tấn công mọi mục tiêu đã chỉ định. Ông lưu ý thêm, các tiêm kích, tàu chiến và lực lượng mặt đất của Nga đã làm gián đoạn quá trình Ukraine triển khai quân tiếp viện, cũng như khí tài bằng đường sắt đến vùng chiến sự. Đáng chú ý, vị phát ngôn viên khẳng định Nga không nhắm mục tiêu vào thủ đô Kiev. Ông nói, nhiều nơi tại đây bị tàn phá do trúng tên lửa được phóng từ hệ thống phòng không của Ukraine đặt tại các khu dân cư. Thông điệp trên được đưa ra sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc Nga cố tình nhắm mục tiêu vào dân thường. Hôm 24 tháng 11, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov đã bác bỏ cáo buộc trên. Ông khẳng định Moscow chỉ tấn công các mục tiêu quân sự. Hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Reuters ghi nhận Ukraine đã khôi phục 2 trong số 4 nhà máy điện hạt nhân vào hôm 24 tháng 11. Tuy nhiên, phần lớn đất nước vẫn chìm trong bóng tối lạnh lẽo sau các cuộc không kích dữ dội của Nga. Mặc cho lời bác bỏ của Moscow, người dân Kiev vẫn đinh ninh rằng họ đã bị tên lửa của Nga làm cho điêu đứng. Chia sẻ với Reuters, Nina Valasiuk kể lại, khi tên lửa Nga rọi xuống thành phố đang sống, cô đang ở nhà với con gái 10 tuổi. Valasiuk đã nhanh chóng chạy đến ôm và che chắn cho con mình cho đến khi nguy hiểm qua đi. Tôi phải làm gì tiếp theo? Cô hỏi, tỏ rõ hoang mang khi đang trải qua cảnh không điện, không nước, không nhiệt sưởi ấm, ngôi nhà bị hư hại nghiêm trọng. Theo Reuters, đợt pháo kích mới nhất của Nga đã khiến 10 người thiệt mạng. Tất cả nhà máy điện hạt nhân của Ukraine phải đóng cửa, lần đầu tiên sau 40 năm. Quốc gia này đang rơi vào tình trạng mất điện tồi tệ nhất từ trước đến nay, cả nước chìm trong bóng tối lạnh giá. Các nhà chức trách đang nỗ lực để khôi phục lưới điện, khởi động lại 3 nhà máy hạt nhân mà Ukraine đang kiểm soát. Reuters cho biết, Moscow đã tiến hành các cuộc pháo kích vào hạ tầng năng lượng của Kiev một lần một tuần, kể từ đầu tháng 10. Đó là những cuộc tấn công khốc liệt, gây ra nhiều tình cảnh xót xa. Bác sĩ phẫu thuật giữa lúc mất điện. Đơn cử, vị bác sĩ này đã hoàn thành ca phẫu thuật hở van tim cho một em bé 3 tuổi khi không có điện. Họ nói rằng chỉ có 2 lựa chọn, một là không làm gì cả và để đứa bé ra đi, hoặc cố gắng phẫu thuật. Hôm 23 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hành động để ngăn chặn các cuộc không kích của Nga. Tuy nhiên, quyền phủ quyết của Moscow khiến Hội đồng Bảo an không thể đưa ra biện pháp cụ thể. TASS đưa tin, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã kêu gọi Ukraine thúc đẩy đàm phán và chấm dứt xung đột, nếu không nước này phải đối mặt với cảnh bị hủy diệt hoàn toàn. Ukraine đang nắm giữ mọi thứ, ông trả lời khi được phóng viên yêu cầu đánh giá về khả năng Nga-Ukraine đặt thỏa thuận hòa bình. Ông Lukashenko cũng nhấn mạnh thêm rằng nếu Kiev không muốn nhiều người hy sinh hơn nữa, cũng như tránh những tổn thất vô cùng khủng khiếp, thì họ phải hành động để chấm dứt xung đột. Điều đó khó thật, rất khó, nhưng Ukraine vẫn phải làm nếu họ thực sự muốn vực dậy đất nước. Giao tranh phải kết thúc, nếu không, khả năng Ukraine bị hủy diệt hoàn toàn sắp xảy ra, Tổng thống Belarus cảnh báo. Ngoài ra, ông Lukashenko lưu ý thêm, trong thời gian tới, quan hệ giữa Nga, Ukraine sẽ được khôi phục. Lịch sử đã nhiều lần chứng minh điều đó là có thể.
Hãy nhớ cách chúng ta chiến đấu với Đức Quốc xã. 30 triệu người đã ra đi, còn ai nhớ điều đó không? Ở Belarus và Nga, chúng tôi vẫn nhớ rõ điều đó, nhưng chỉ dừng ở thế thôi. Các vết thương đã lành rồi. Chúng tôi đã sẵn sàng hợp tác và trở thành bạn bè với các nước. Đây không phải là lời nói suông. Nếu ở vị trí của Ukraine, chúng tôi sẽ cố gắng sửa sai, ông Lukashenko nói. Vị Tổng thống lưu ý thêm, ngày nay, ai cũng nói về hòa bình. Ngày càng có nhiều lực lượng phản chiến đang hối thúc chính quyền Ukraine xúc tiến đàm phán. Ông Lukashenko từng cho rằng thái độ của người dân Ukraine đối với tình hình xung đột hiện tại sau cùng cũng sẽ buộc giới lãnh đạo nước này, trong đó có Tổng thống Volodymyr Zelensky, ngồi vào bàn đàm phán. Chuẩn tướng của quân đội Ukraine Alexei Gromov cho biết hơn 14.000 binh sĩ Ukraine đã trải qua khóa huấn luyện ở nước ngoài. Hiện 3.000 người khác vẫn đang được các nước đối tác của Kiev đào tạo, theo TASS đưa tin. Phát biểu trong một cuộc họp báo, ông Gromov chia sẻ, nói về việc đào tạo quân nhân Ukraine ở nước ngoài, cho đến nay, có 6.700 lính đã được huấn luyện bởi các nước khác. Riêng về nội dung vận hành vũ khí và thiết bị quân sự, 3.000 quân nhân khác vẫn đang tham gia khóa đào tạo này. Về hoạt động huấn luyện quân sự cơ bản, cho đến nay, có 7.600 quân nhân đã được rèn giũa ở thao trường. 2.900 binh sĩ cũng đang tiếp tục được rèn luyện. Bên cạnh đó, vị chuẩn tướng cũng cho biết các cơ sở huấn luyện quân sự của nhiều nước đối tác đang được dùng để đào tạo các đơn vị của lực lượng vũ trang Ukraine. Ở diễn biến khác đáng chú ý, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết, ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy sự đối đầu giữa Nga và NATO ở Ukraine. Số lượng chuyên gia quân sự của Liên minh phương Tây tham gia vào cuộc xung đột này đang tăng lên. Theo TASS, bà Zakharova đã nói rằng quân đội Ukraine từ lâu hoàn toàn phụ thuộc vào nguồn cung vũ khí, tin tình báo, huấn luyện viên và lính đánh thuê của phương Tây. Kiev đơn giản chỉ là một công cụ. Ngày càng có nhiều diễn biến thực tế cho thấy một cuộc đối đầu giữa Nga và NATO hình thành ở Ukraine. Ngày càng có nhiều chuyên gia quân sự từ các nước thành viên NATO đang làm việc hoặc chiến đấu trong hàng chục công ty quốc phòng và lực lượng vũ trang nước này. Theo nữ phát ngôn viên, chính quyền của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky không ngần ngại làm bất cứ điều gì mà phương Tây sai khiến, cụ thể là tiếp tục chiến đấu cho đến người Ukraine cuối cùng. Ông ấy sẵn sàng hy sinh mạng sống và số phận của công dân mình, miễn là vẫn được viện trợ tài chính và quân sự. Nếu không có nguồn lực đó, chính quyền Ukraine không thể tồn tại dù chỉ một ngày, bà Zakharova gay gắt. Nữ phát ngôn viên nói thêm, theo bà, mọi chuyện đang diễn ra cũng chỉ là vỏ bọc cho sự gian lận tài chính của Nhà Trắng, nhằm kéo NATO can dự sâu hơn vào xung đột, thể hiện được sự hào phóng, phân bổ nhiều nguồn viện trợ, từ đó khuyến khích Ukraine hành động khiêu khích, đi theo chủ nghĩa cực đoan. Hiện phía Ukraine và phương Tây chưa đưa ra phản hồi liên quan đến thông điệp mới nhất của Bộ Ngoại giao Nga. Theo Reuters, hôm 24 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết mức giá trần đối với dầu của Nga đang được G7 đề xuất. Ông đã thảo luận với Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen về vấn đề này. Cụ thể, chia sẻ với báo giới trong chuyến thăm trạm cứu hỏa trên đảo Nantucket vào dịp lễ tạ ơn, ông Biden xác nhận tiến trình áp giá trần với dầu Nga đang diễn ra. Mặt khác, Reuters cho biết Liên minh châu Âu sẽ tiếp tục đàm phán về vấn đề trên sau khi các quốc gia thành viên không đạt được thỏa thuận trong phiên họp vào ngày 23 tháng 11. Chính quyền Tổng thống Joe Biden luôn xem việc áp giá trần lên dầu Nga là một cách để cắt giảm doanh thu của Moscow từ dầu mỏ, vì đây là nguồn tiền chính mà nước này rót vào cuộc xung đột ở Ukraine. Ông Biden cũng đề cập đến khoản chi tiêu lên tới 400 triệu đô la Mỹ được triển khai theo quyền rút vốn của Tổng thống để tiếp tục viện trợ quân sự cho Ukraine. Sky News dẫn thông tin từ Điện Kremlin cho biết, Tổng thống Vladimir Putin đã thảo luận về những nỗ lực hạn chế giá dầu Nga của phương Tây trong cuộc điện đàm với tân Thủ tướng Iraq Mohammed Shia al-Sudani. Trong đó, ông Putin đã nói với ông Sudani rằng việc áp giá trần sẽ gây ra hậu quả nghiêm trọng cho thị trường năng lượng toàn cầu. Nhà lãnh đạo Nga cũng nhấn mạnh, những hành động như vậy trái với nguyên tắc vận hành của thị trường. Thông điệp trên được ông chủ Điện Kremlin đưa ra giữa lúc EU và Mỹ thúc đẩy các nỗ lực đạt được thỏa thuận về việc áp giá trần với dầu nhập khẩu từ Nga. Được biết, Nga và Iraq đều là những ông lớn trong ngành sản xuất dầu và là thành viên của thỏa thuận OPEC+, thỏa thuận đặt ra mức sản lượng dầu nhằm quản lý giá dầu trên thế giới. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Reuters đưa tin, hôm 24 tháng 11, chính phủ Anh đã yêu cầu nhiều cơ quan quan trọng ngừng lắp đặt camera giám sát có liên quan đến Trung Quốc tại các khu vực nhạy cảm với lý do tránh rủi ro an ninh. Tuyên bố trước Quốc hội, Bộ trưởng Văn phòng Nội các Anh Oliver Dowden cho biết quyết định trên được đưa ra
sau khi cơ quan chức năng xem xét các rủi ro an ninh có thể xảy ra ở thời điểm hiện tại và cả tương lai liên quan đến việc lắp đặt các hệ thống giám sát trực quan tại khu đất của chính phủ. Ông nhấn mạnh, do các hệ thống camera có khả năng kết nối ngày càng tăng, có thể gây ra mối đe dọa đối với an ninh trên Vương quốc Anh, cần phải có các biện pháp kiểm soát bổ sung. Theo Reuters, chỉ thị của Anh áp dụng cho các camera do các công ty tuân theo luật an ninh của Trung Quốc sản xuất. Chỉ thị có nêu hướng dẫn để các cơ quan ngắt kết nối camera khỏi mạng máy tính và xem xét tiến đến loại bỏ hoàn toàn các thiết bị này. Diễn biến trên xảy ra vài tháng sau khi hàng chục nhà lập pháp Anh kêu gọi thực thi lệnh cấm kinh doanh hoặc sử dụng camera an ninh của hai công ty Trung Quốc, Hikvision và Duham, vì lo ngại quyền riêng tư. Chia sẻ với Reuters, công ty Hikvision đã bác bỏ các cáo buộc trên. Đơn vị này khẳng định sẽ tiếp tục tìm cách trao đổi với chính quyền Anh để làm rõ quyết định mới. Đại diện công ty cho biết, Hikvision không thể chuyển dữ liệu từ người dùng cuối sang bên thứ ba. Chúng tôi không quản lý cơ sở dữ liệu của người dùng cuối và chúng tôi cũng không chia sẻ dữ liệu đám mây ở Anh. Văn phòng công ty Dahua tại Anh chưa đưa ra phản hồi nào liên quan. Theo Reuters, Hoa Kỳ cũng đã áp đặt các hạn chế thương mại và việc sử dụng camera do Hikvision và Dahua và các công ty Trung Quốc khác sản xuất. Hiện phần lớn các cơ quan công quyền của Anh đang sử dụng camera giám sát do Hikvision hoặc Dahua sản xuất, theo nhóm vận động quyền riêng tư Big Brother Watch cho biết hồi tháng 7. Nhóm này còn nói rằng một số cơ quan chính phủ bao gồm Bộ Nội vụ và Bộ Tài chính kinh doanh của Anh đã sử dụng camera Hikvision ở phía trước trụ sở của mình. Bộ trưởng Dowden nhấn mạnh chính phủ đã xem xét đề xuất trên, do đó các bộ đã được hướng dẫn ngừng lắp đặt các camera liên quan đến Trung Quốc. Bảo mật luôn là điều tối quan trọng. Chúng tôi đang hành động để ngăn chặn bất kỳ rủi ro nào, ông nói. Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á cùng đại diện của các nước đối tác bao gồm Mỹ và Trung Quốc đã kết thúc hội nghị tại Campuchia, theo NHK đưa tin. Tại cuộc họp, các bên đã thảo luận về các vấn đề liên quan tới Biển Đông, nơi Trung Quốc gia tăng các hoạt động hàng hải. Hiện Việt Nam và Philippines đều có tranh chấp lãnh thổ với Trung Quốc. Trong tuyên bố chung, dường như các đề cập đến căng thẳng ở Biển Đông, các bên tham gia đã kêu gọi cùng nhau tuân thủ quy tắc hàng hải thông thường, đồng thời tái khẳng định tầm quan trọng của việc thúc đẩy hòa bình, an ninh, sự ổn định và tự do hàng hải. Tuyên bố cũng nhấn mạnh cam kết chung nhằm thúc đẩy sự gắn kết giữa các nước, cùng nhau ứng phó với những thay đổi địa chính trị và địa chiến lược. Theo NHK, dường như thông điệp này nhắm vào căng thẳng ngày càng tăng giữa Washington và Bắc Kinh liên quan đến vấn đề đảo Đài Loan. Truyền thông Nhật chỉ ra Mỹ và Trung Quốc ngày càng gia tăng sự hiện diện trong khu vực. Hồi đầu tháng này, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Nguyễn Phượng Hòa đã gặp Thủ tướng Campuchia Hun Sen. Trong khi đó, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris đến thăm đảo Palawan của Philippines. Hôm 24 tháng 11, Pakistan đã bổ nhiệm Trung tướng Asum Munir trở thành tư lệnh quân đội nước này. Theo Bộ Quốc phòng Pakistan, ông Munir, người từng lãnh đạo hai cơ quan tình báo quyền lực, sẽ thay thế vị trí của tướng Qamar Javed Bajwa. Ông Bajwa sẽ nghỉ hưu vào cuối tháng này, sau nhiệm kỳ 6 năm, Reuters đưa tin. Phát biểu trước báo giới, Bộ trưởng Quốc phòng Khawkaja Asif nhấn mạnh, quyết định bổ nhiệm được đưa ra dựa trên công trạng, luật pháp và hiến pháp. Việc bổ nhiệm ông Munir diễn ra lúc quân đội và cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan xảy ra mâu thuẫn. Ông Khan đã liên tục cáo buộc quân đội tham gia vào nỗ lực lật đổ ông hồi đầu năm nay. Reuters bình luận, trong lịch sử Pakistan, quân đội vốn có sức ảnh hưởng lớn cả về đối nội lẫn đối ngoại. Do đó, quyết định đề bạt vị trí tư lệnh quân đội mới đây có thể ảnh hưởng đến nền dân chủ mong manh của Pakistan. Kéo theo đó là quan hệ quốc gia Nam Á này với các nước láng giềng Ấn Độ và Afghanistan, cũng như Pakistan, việc xoay trục sang Trung Quốc hay Hoa Kỳ. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, Reuters đưa tin, nông dân và tài xế xe tải ở Peru đã giăng các rào chắn, phong tỏa các con đường ở miền Trung và miền Nam đất nước. Họ cùng nhau biểu tình phản đối việc giá xăng tăng cao và tình trạng thiếu phân bón. Vụ việc trên ảnh hưởng đến hoạt động thương mại và du lịch của quốc gia Nam Mỹ này. Trong video được truyền hình địa phương đăng tải, hàng trăm phương tiện chở hàng đã bị mắc kẹt dọc theo các tuyến đường ở vùng Tacna, Arequipa, Cusco, Puno, Ayacucho, Ancas và Piura. Thời gian qua, nông dân và cánh tài xế xe tải của Peru là những đối tượng cảm nhận rõ rệt tác động của cuộc xung đột ở Ukraine. Cuộc khủng hoảng đã đẩy giá nhiên liệu và phân bón tăng cao trên toàn thế giới. Peru cũng đã phải vật lộn với tỷ lệ lạm phát ở mức cao nhất kể từ cuối thế kỷ trước. Theo Reuters, tài xế xe tải đã xuống đường phản đối trong suốt 3 ngày, nông dân tham gia vào ngày thứ hai của cuộc biểu tình. Hiệp hội các đại lý hàng hải Peru cho biết, diễn biến trên đang khiến các xe chở hàng không thể sớm đến cảng Callao, ảnh hưởng đến việc phân phối hàng nhập khẩu như ngô và lúa mì. Tại thành phố Cusco, nơi vốn nổi tiếng về du lịch, công ty đường sắt Transandino, chuyên chở khách du lịch đến thành cổ Machu Picchu của người Inca, đã thông báo tạm ngừng cung cấp dịch vụ vào 2 ngày 24 tháng 11 và 25 tháng 11 do ảnh hưởng từ cuộc đình công.
Hiện chính phủ Peru chưa đưa ra động thái nào liên quan đến cuộc biểu tình. Hôm 24 tháng 11, tỷ phú Elon Musk tuyên bố ông sẽ đại xá, khôi phục một số tài khoản người dùng Twitter bị đình chỉ bắt đầu từ tuần tới. Quyết định trên được ông đưa ra sau kết quả thăm dò về việc liệu có nên mở lại tài khoản cho những người dùng không vi phạm pháp luật hoặc không có hành vi spam tin nhắn nghiêm trọng hay không. Trong số 3,2 nghìn lượt bình chọn, có 72,4% người ủng hộ việc mở lại các tài khoản đó. Tuần trước, ông đã khôi phục một số tài khoản bị đình chỉ hoạt động, bao gồm tài khoản của cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, trang web châm biếm Babylon Bee và tài khoản của diễn viên hài Kathy Griffin. Theo Reuters, trong những tuần đầu tiên, ông Musk sở hữu Twitter, gã khổng lồ mạng xã hội này đã bị cuốn vào vô số thay đổi và hỗn loạn. Ông đã sa thải ban lãnh đạo cấp cao bao gồm cựu giám đốc điều hành Parag Agrawal và các quan chức cấp cao phụ trách an ninh và bảo mật. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại.